Hello, xin chào các bác. Em sẽ quay một lượt đời nhà em cho các bác xem nhé. Nhà em vẫn còn số lượng giá cả hợp lý cho các bác nào đi chợ, chưa có hàng đi chợ nha. Em sẽ ghi số điện thoại lên màn hình. Bác nào đi chợ chỉ liên hệ với em ấy. Nhà vườn em ở Đồng Cống, Bảo Sơn, Lục Nam, Bắc Giang cũ. Nay là thôn Đồng Cống, xã Bảo Đài, tỉnh Bắc Ninh. Thank you.